Tờ The Guardian đã xếp Hà Nội là một trong 7 thành phố ẩm thực hấp dẫn nhất châu Á và top 20 thành phố ẩm thực đường phố ngon nhất thế giới, bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một khi bạn yêu Việt Nam, bạn sẽ yêu ẩm thực của đất nước này, The Guardian đã viết. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Trong bài báo ra cuối tháng 6, tờ báo này cho biết nếu muốn thực hiện một phút tour du lịch ẩm thực ở châu Á, thì sau đây là 7 gợi ý lý tưởng dành cho bạn gồm Thượng Hải, Viêng Trăn, Tokyo, Mumbai, Bangkok, Hồng Kông và Hà Nội. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mỗi thành phố có một nét riêng, trong đó Hà Nội không chỉ nổi tiếng với các món đặc trưng Việt Nam, mà còn là nơi giao nhau giữa nhiều nền ẩm thực như Trung Quốc, Pháp, Mỹ, mang đến cho thực khách những trải nghiệm khó quên. Một quán ăn bên hè phố ở Hà Nội, anh Alexander Majukevich. Hà Nội có nhiều quán ăn gia truyền với tuổi đời hàng chục năm mà các chính khách đến Việt Nam đều muốn thử như bún chả cá lăng, phở. Ông Barack Obama, ông Donald Trump, bà Angela Merkel hay ông Kim Jong-un đều dành nhiều tình cảm đặc biệt đối với món Việt khi có chuyến công du tại Hà Nội. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên thức ăn đường phố của thủ đô mới thực sự hấp dẫn du khách. Đi bộ trên phố, bạn dễ dàng bắt gặp những quán ăn nhỏ lề đường, nồi niêu cũ kỹ, bàn ghế sơ sài nhưng lại đông nghẹt khách. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cả người địa phương lẫn du khách phải xếp hàng chờ đồ ăn là chuyện bình thường. Điều gây ấn tượng ở đây là dù gánh lề đường nhưng các đầu bếp luôn chỉnh chu trong hương vị, cách trình bày món ăn bắt mắt khiến bạn chỉ nhìn thôi đã thèm. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nước chấm đa dạng, phù hợp từng món cũng góp phần tạo nên sự đặc sắc của món ăn. Tô bún ốc có nước dùng cay the cùng cà chua, rau thơm, ốc tươi chiếm trọn cảm tình của thực khách. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. 2 ổ bánh mì trứng ngải cứu giúp bạn ấm bụng vào buổi sáng sớm, còn miếng nem chua rán chấm tương ớt kèm ly trà đá đủ làm bữa tối tụ tập chém gió của bạn thêm thú vị. Hàng xóm Bangkok chắc chắn không thể nào lọt khỏi danh sách những nơi có thức ăn đường phố hấp dẫn trên thế giới được. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Không chỉ ngon, đồ ăn ở Thái có giá cả phải chăng, chất lượng ổn là một trong những lý do khiến khách quốc tế muốn quay trở lại xứ Chùa Vàng nhiều lần. Ở chợ đêm, bạn có thể thưởng thức con cá lóc chiên xù to bằng đôi bàn tay người lớn, hương vị không thua gì trong các nhà hàng, hay đĩa tôm hùm nướng tươi ngon chấm nước sốt ăn đã miệng. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thức ăn đường phố ở Bangkok vang danh đến nỗi nhiều hàng quán lề đường còn được gắn sao Michelin, đồng nghĩa với việc bạn chỉ cần bỏ ra tầm 200 baht, khoảng 150. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không đồng là có thể thưởng thức một món ăn chinh phục được cả các chuyên gia ẩm thực khó tính. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đĩa tôm bán ở chợ đêm Khao San, Bangkok. Ảnh Vi Yến, một láng giềng khác của Hà Nội là Viêng Trăn, Lào, cũng được nhiều người yêu mến và đánh giá cao ở khía cạnh ẩm thực đường phố vì giá thành rẻ, hương vị lạ. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Du khách đến thủ đô nước Lào thường thích dạo các chợ địa phương để khám phá đủ món ăn vặt. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn có thể bắt đầu ngày mới bằng món khao lam nấu từ xôi, nước cốt dừa và khoai môn nhồi trong ống tre thơm nước mũi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bữa trưa là món cao pia sen làm từ phở sắn với thịt gà, thoảng hương lá chanh trúc, chanh cà phê, riềng, tỏi, sả và pha dê tạo nên một hỗn hợp đặc trưng của đất nước chịu voi. Một chợ địa phương ở Viêng Trăn, ảnh The Guardian. Còn Thượng Hải là một trong những thành phố du lịch ẩm thực thú vị nhất Trung Quốc, bởi nó vừa giữ được nét văn hóa ẩm thực Trung Hoa cổ truyền, lại vừa có nhiều món ăn ngoại nhập từ Âu tới Mỹ chuẩn vị dành cho giới thượng lưu. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Bạn có thể thưởng thức một bữa tối fine dining sang chảnh bên bờ sông Hoàng Phố với giá cả nghìn đô, nhưng cũng có thể lê la khắp phố chợ, nếm đủ món mà chỉ cần dắt túi một ít tiền bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bữa sáng truyền thống được yêu thích nhất của người Thượng Hải là món cơm cuộn. Cơm nóng cuốn bên trong nhân thịt lợn, nấm, rau cải muối, rồi cuộn lại như sushi, hay món bánh quẩy chiên giòn ăn kèm sữa đậu nành hoặc cháo trắng đơn giản, đủ làm mềm lòng thực khách. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra còn có dự án được xem là bánh cờ rích kiểu Trung Quốc làm từ trứng, tráng mỏng và kẹp với đủ loại nhân. Sở dĩ món bánh này được nhiều người ưa thích nhờ hương vị đa dạng với nhiều loại nhân trứng, mứt đậu, hoặc có người thích bánh không nhân mỏng giòn. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Món ăn này xuất hiện từ hơn 2.000 năm trước ở phía đông bắc Trung Quốc, nhưng hiện nay trở thành món điểm tâm phổ biến khắp đất nước. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đủ món Việt được bán trong chợ ở Thượng Hải. Ảnh Vi Yến bên cạnh đó, nói về ẩm thực Hồng Kông, độ phong phú không kém Thượng Hải chắc chắn sẽ khiến bạn mê mệt. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ở Hương Cảng, Thố Đích Sam có giá khá mềm. Đây là món ăn sáng bản địa được yêu thích, và dù bán trong nhà hàng hay lề đường thì nó cũng khiến bạn khó quên với độ tươi, mềm của vỏ bánh và các loại nhân. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đặc biệt, tàu hũ thối là thứ mà bất kỳ du khách nào đến đây đều muốn nếm thử một lần. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Thành phần chính làm nên món ăn chứa danh này là đậu nành lên men cho bốc mùi, ăn kèm súp hoặc nước súp giống canh. Một số người cho rằng nó có mùi sắc thối và ói ngay sau khi ăn. Ngược lại, có những người thì cảm thấy đậu hũ càng nặng mùi, càng ngon và dễ dàng bị nghiện. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây là một trong những thứ thú vị nhất trong nền ẩm thực Hồng Kông, bởi nếu có thể ăn được, bạn sẽ cảm thấy nó thơm mùi rất lạ lẫm, lại béo béo và thêm một ít tương ớt nữa thì tuyệt vời. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ẩm thực đa dạng ở Hồng Kông, ảnh Vi Yến. Và không cần bàn nhiều về sự cầu kỳ trong ăn uống của người Nhật nữa, bởi đến bất kỳ thành phố nào ở xứ sở hoa anh đào, bạn đều có thể thưởng thức những món vừa ngon vừa đẹp đến nỗi không nỡ ăn. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đặc biệt, tại Tokyo, bạn có cơ hội dùng bữa trong những tiệm ăn có tuổi đời hơn 3 thế kỷ, từ thời Edo đến nay, mà khách phải đặt chỗ trước vài tháng trời. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nếu đặt bàn mà không đến thì khách sẽ bị liệt vào danh sách đen và không bao giờ được đặt chân vào quán nữa. 12 món ăn phải thử khi đến Tokyo. Video The Travel Inter. Cuối cùng, về khu vực Nam Á, Mumbai được mệnh danh là thành phố không bao giờ ngủ của Ấn Độ và là một trong những nơi nổi bật về ẩm thực đường phố trên thế giới. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nếu bạn ngại các món ăn nặng mùi gia vị, cà ri Ấn, thì ở Mumbai, bạn có thể nếm các món ăn đa dạng đến từ nhiều nền văn hóa khác nhau. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bánh PAV Haji làm từ rau củ, và da PAV trông như chiếc burger của Mỹ hay bánh rán panipuri, kem, được nhiều người ưa chuộng. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Kem Mumbai, ảnh Thegat De An. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng.